Để nhá, giờ mình găm nguồn nhá. Từ từ đó. Đây, biết là cam đi. Tôi nhắc đấy nhá. Cam đi. Hello, hello, xin chào anh em nhá. Hôm nay mình gặp cái con Samsung. Con này có ký hiệu là UA50 AU 7002K anh em ạ. Con này lúc này ông vừa mới mang xuống ạ, thì nó lại lên hình nhưng mà nó nháy cả ngang cả rộng lắm. Bây giờ mình kiểm tra lại thì lần nữa để mình tháo thì lại không lên hình. Đấy. Mà ông cũng công nhận là ông nói là bảo là lâu lâu tí mới bật nguồn nên nó lại đấy, ông nói tính bằng cái mường của ông nên mình phải phiên dịch cho anh em. Thế là ông nói bảo là ông không biết mình sửa tivi, mà không biết là cái bệnh của nó sao là nó càng xem nó là càng bị nặng. Thì ông ấy xuống với mình thì mình mới nói bảo là càng xem nó là càng hỏng mà mất đi. Thì rồi hắn mất đi trước cái hôm chuẩn bị bóng đá SEA Games ở Thái Lan kia. Thế ông bảo là chờ mình lên nhưng mà mình bận mình không lên được, là nói với anh em là cũng là mình đi ra khỏi nhà là cũng ngại đi lắm. Thế là ông mới mang xuống hôm nay là ngày 25 à? 25 hay 26? 25. Hôm nay là 25 tháng 12 rồi. Qua SEA Games rồi ông mới bảo là thôi thì chịu khó mang xuống thôi, chờ lên không lên được. Đấy là nội dung của con tivi này. Bây giờ là mình cũng đang tháo ra để làm thực tế cho ông, bởi vì mình nói với ông bảo là nó cũng diện tù mù. Và cái tivi cái đời đã nói đến K á, là nó hay bị lỗi cái màn hình, cho nên nó đưa ra đến vấn đề là hay nháy màn. Mà ai mà khuyên người dùng là nếu như phát hiện nó nháy nhẹ thì nên đi cho thợ tách cáp hoặc là họ cắt mạnh là còn lâu. Chứ còn liên quan với ông thì đây thì quan với tôi đang sửa đây thì cũng nói với ông là không bao giờ triệt được. Ta là nó chỉ để lại những cái gợi nhỏ, có thể là ai để ý ra mới thấy thôi, nếu như có được. Còn mình cũng khẳng định là làm giúp ông để cho ông xem, nên chứ còn nói đúng nói với anh em là đôi khi làm những cái dạng cắt cáp với là cắt mạch nó 10 cái may ra được một cái là ok thôi, chứ còn nữa là thường nó hay bị lỗi lắm. Mà làm những cái dạng như thế này là mình cũng không có bảo hành đâu, nói làm được thế nào thì hay thế đấy này. Đấy, cứu được ngày nào hay ngày đấy, thì còn tốt nhất là phải nên thay màn. Đấy, cho nên là mình cũng tiến hành mình tháo ra để mình tách cáp xem nó có được không. Mình tách mà nói chung cái người Mường của bọn mình ấy, thì hay nói chuyện tiếng Mường là chủ yếu, nên đôi khi mình làm video mình hay ngắt đi để mình lồng tiếng vào, họ toàn nói tiếng Mường thôi. Nói tiếng Mường đôi khi là anh em không hiểu ra thì là bảo là mình không cắt đi để thế cho nó hay, không phải đâu, nhưng mà ăn không thực tế thôi cái video. Nếu như mình để cả như vậy thì người ta nói không hiểu, nhưng mà mình phải phiên dịch lại cho người ta. Đấy, thì cũng nói với anh em là cái con này là mình cũng mới mới được gặp hơn cái con này, bởi vì đời của cái thằng Samsung này đấy nó nhiều đời lắm, mà nó cũng nhiều hãng lắm. Cái thời cách đây 3 năm 2 năm nó
không giống cách đây khoảng 4 năm. 4 năm thì 4 năm đến 5 năm ấy, cái con đấy là hầu như Samsung là chính hãng của nó một lốt. Đấy anh em thấy Samsung đấy, Samsung mà tháo bằng vít ốc à. Còn thường thường là Samsung là mình lấy cái tu vít để mình nạy nó ra rồi, nó không có một con ốc nào. Nhưng mà đây cũng là Samsung nhưng mà là tháo ốc. Đấy, mà nó tối mà mình cũng không biết là cái hãng Samsung này của Thái hay là của Indo hay là của Malai hay như thế nào, hay là Việt Nam lắp hay như thế nào. Mình thấy ký Việt Nam có khi là Việt Nam lắp, như là lắp ở Hải Dương hay là lắp ở Thái Nguyên hay là Bắc Ninh như hàng trong nước. Và bây giờ mình tiến hành sẽ xử lý xem, trước hết là mình cũng phải kiểm tra xem nguồn nó có lên không. Ăn lên thì ăn lên nhưng mà nó không lên rồi thì mình cũng dùng biện pháp là tách cái cáp ra để xem có bên nào nó mà vươn lên ấy, thì phát hiện ra là cái loại này là nó là cái cấu nguồn chung, cho nên là tách cáp ra nó không thể nào mà lên được như các cái đời khác. Cho nên đã tách cáp là hầu như nó sập nguồn rồi. Nhưng nếu như mà phát hiện ra cái bên đấy đúng, bên đấy bị lỗi á, nó là nháy một bên này. Cái bên bị lỗi nó là nháy. Còn cái bên sống ấy, nó là tịt hẳn đi. Nếu mà mình nổ một cáp ra, nhưng mà nó theo từng cái căn bệnh của nó, cái màn nó chậm thì nó nhiều dạng. Có cái thì nổ một cáp ra là không còn có một cái nguồn của nó là kéo chung. Nên thực tế ra mà nói với anh em là cũng nhiều đời. Thì bây giờ mình bắt đầu tiến hành vào lấy băng dính tách từng phần một. Bây giờ mình sẽ tách một bên trái của bên phải của cáp trái, rồi mình cũng chuyển. Nói đúng ra là cái dòng này đấy thì nó có con IC, nó chia ra hai mạch cáp ấy. Những cái chân đó thì không thể bịt được, mà mình chỉ có bịt cái đường tín hiệu màu của nó thôi, là nó hay ở hai bên. Còn ở trong giữa thì không có cái con nào mà tách được ở giữa đâu. Đấy, cáp bên này thì mình tách là nó cũng không lên. Đấy, mình chuyển sang cái cáp bên kia nữa thì nói chung nói với anh em là nếu như mà cái tách cáp mà không được á thì buộc mình là phải cắt mạch. Nhưng trước khi cắt mạch á là lúc đấy mình mới bắt đầu đo đạc cái dòng nguồn. Còn nói với anh em thường là mình không, đầu tiên là mình xử lý cái cách là cho cái băng dính đi nào, cho băng dính che mạch đi đã. Sau đó mà nó mà ngất lên đấy thì để như vậy cho khách dùng thôi, chưa tính đến cái chuyện cắt mạch. Nhưng mà che mà cảm thấy nó không lên á thì lúc đấy mình bắt đầu mới đo cái nguồn của nó cấp xuống thành gỗ đấy thì nó như thế nào, thì mình mới tiến hành mình cắt, xác định mình cắt mạch. Còn nói với nhau mình cũng nói chung thợ cũng không phải thợ kiên đâu, thợ thì thoảng gặp những cái trong làng trong xóm rồi. Nói chung loanh quanh làng bên xóm dưới người ta nhờ làm mình làm. Có cái là nó cũng được thì nó cũng dễ dàng lắm anh em. Nhớ quan như lúc đầu mình cũng nói bảo khả năng là được, bởi vì chưa ai tháo, chưa ai sửa gì. Đấy thì mình đã che. Thực tế ra là che chuyển sang cái cáp bên phải ấy.
là chỉ có một đường thôi là nó lên, nhưng mà màn nó vẫn mờ anh em này. Bởi vì là mình phát hiện ra là cái đường cấp tín hiệu của nó là nó bị cháy anh em. Riêng cái cáp này bị cháy, nên mình cũng che đúng vào cái đường nó cháy đấy. Bây giờ nó hiện lên thì nó lại màn hình nó lại có sộc đứng mờ. Nhưng nói đúng ra là sộc đứng mờ thì mình không thể nào xem được. Đấy, bây giờ mình đưa cái cáp cho anh em xem. Nó thì nói chung tối điện nó không đấy này. Mà ông như ông Toàn nói tiếng Mường, ông không biết nói tiếng Kinh. Đấy là nó có hai cái đường nó mờ anh em, mờ từ móng tay mình đấy. Thấy ông vẫn nói bảo là thế là cái này không phải hư màn, nhưng mà mình cũng vẫn là bảo xác định là cái này là hỏng màn, chập màn. Đấy, ông còn nói bảo bây giờ thay mình màn là được ok, thì mình cũng nói bảo thay màn thì còn nói như là ok rồi. Đấy anh em ạ, nên bây giờ là mình đi lấy cái lấy cái cáp của mình xem nó có đúng số hay không. Mình cũng có một số ít của cái cáp màn hình, nhưng mà sợ là nó không đúng số của nó. Đấy, bây giờ mình đang phân tích là cái dòng điện nó chập trên màn. Khi nó chập một cái nguồn đấy, ví dụ là nguồn 3V, hai cái nó chập lại thì cái dòng mà nó cấp lên đấy khoảng 12V thì hai cái dây kia là nó chọc vào thì nó sẽ hạ xuống cái nguồn, còn được chỉ có 9V thôi thì nó không cấp được. Cho nên mình cũng vẫn giải thích cho ông là bảo là nếu như nó chập vào, nó đứt luôn đấy thì lại không việc chi. Là cái trường hợp đấy là nhiều người dùng người ta cũng mạnh, cũng nói với mình rồi, nói bảo là có thời gian là nó nhùng nhằng, nó không xem được, nhưng mà xem lâu là tự dưng nó mất luôn. Đấy là cái tình trạng mà coi như đường tín hiệu nguồn cấp của nó, ví dụ như là 3V hay là 1V5 chẳng hạn như thế, thì nó chậm rồi nó đứt luôn. Khi nó đứt luôn một cái thì nó trở thành nguồn điện nó trả lại nguồn cấp 12V hay là 24V thì nó ok anh em. Đấy, qua thời gian mình tìm thì cũng không có cái nào giống. Đấy, rồi ok nhá anh em nhá. Đây con này là mình đã tách cáp ok này. Bước đầu tiên là mình cách bên này không được, sang bên này cũng không được này. Sau đó là mình bây giờ mình phải đổ dây điện đi, không rửa vào không may nó chập thiệt trọi. Sau đó là mình chuyển sang bên này. Chuyển sang bên này thì tách bên đầu này cũng không được, tách bên này cũng không được. Bởi vì cái dòng của nó là dòng nguồn của nó, nguồn chính của nó đi vào con IC này. Con IC này thì mình không can thiệp vào con IC đấy được. Đấy, bây giờ mình bật ra cho anh em xem nhé. Cái hải đây còn ít, hơi bóng loáng này. Đấy, ở chỗ cái móng tay của mình, bật cả hai cái này để xem cho thấy rõ. Đây nhá.
đây là ta phát hiện ra là nó có hai cái đường đi với móng tay của mình. Nó bị chập hai cái đường này, nó liên quan lên đến đâu. Nên đến đây thì mình che, mình lại quay lại nhá, quay lại nó dễ phát hiện. Đây loáng, mình cựa nhiều quá cho nên loáng, camera không nhận. Đấy, ngay đầu móng tay của mình đây. Hiện bây giờ mình đang che là mấy đường này, 3 đường. Đấy, 3 đường mà đường chìm của nó vẫn còn đang chìm thế này. Để gần nữa. Gần quá nó cũng không bắt nét được. Đây, đây là một dọc đây, tức là mình phát hiện được rõ ràng là một đường đấy là nó tái màu, nó ngả màu. Rồi bây giờ mình sẽ để đây nhá, để đây là mình đưa flycam lại, video lại để lắp vào lên màn hình cho anh em xem nhé. Nha, lắp lại. Ok. Đôi khi làm video các bọn này nó rầm. Ok nhá, giờ mình găm nguồn nhá. Thế là lắpได้rồi vậy. Mà tăng đi thì dùng thủ Thế từ đấy. Đây, không biết là cam có được tụ nét đấy anh ạ. Có cam như thế. Đấy, đây là ok đây anh em. Ôi ok, vậy là ok đó. Ok nha anh em nhá. Đây, bộ đèn của nó này. Ngựa à? Không phải chứ, bán ngựa. Đây, bộ đèn này. Con này là UA50 AU7002K. Đây. Ok nha anh em nhá. Bye bye anh em nhá.